Giá vàng hôm nay 14 tháng 1 năm 2026 liên tục tăng cao. Đến 3 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1, giá vàng SJC bật tăng mạnh lên 161,5 đến 163,5 triệu đồng một lượng, cao hơn 600.000 đồng so với đầu giờ sáng. Vàng nhẫn tại các thương hiệu lớn cũng đồng loạt tăng mạnh. Theo Kitco, giá vàng thế giới giao ngay ghi nhận lúc 3 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1 theo giờ Việt Nam giao ngay ở mức 4.623,71 USD ounce. Giá vàng thế giới tăng 14,49 USD ounce so với hôm qua. Giá vàng tăng lên và thay đổi theo giờ các bác ạ. Các bác so sánh giá nhớ so sánh cùng mốc thời gian thì mới chính xác. Chỉ cần sau 1 giờ giá sẽ khác rồi. Sau khi vượt mốc 4.600 USD ounce, giá vàng đang phản ánh một sự dịch chuyển đáng chú ý của dòng vốn toàn cầu. Diễn biến này không mang đặc trưng của một đợt tăng mang tính đầu cơ ngắn hạn, mà cho thấy quá trình tái định vị vai trò của các tài sản trú ẩn trong bối cảnh kinh tế, chính trị toàn cầu nhiều biến động. Đáng chú ý, ngay cả khi căng thẳng địa chính trị gia tăng tại những khu vực như Iran hay Venezuela, đồng USD không còn phản ứng mạnh như trong các giai đoạn trước đây. Thay vào đó, dòng tiền có xu hướng dịch chuyển sang các tài sản hữu hình, đặc biệt là kim loại quý. Chuyên gia phân tích cổ phiếu vàng Gareth Goggin nhận xét rằng mô hình phản ứng truyền thống của thị trường đã thay đổi khi USD không còn là lựa chọn trú ẩn mặc định mỗi khi bất ổn gia tăng. Theo Bloomberg, hiện tượng này gắn liền với một chiến lược giao dịch mới, thường được gọi là phòng ngừa rủi ro mất giá tiền tệ. Theo đó, nhà đầu tư giảm tỷ trọng các tài sản dễ bị tác động bởi rủi ro chính trị và tài khóa, đồng thời gia tăng nắm giữ những tài sản có giá trị nội tại độc lập. Xu hướng này đã góp phần đẩy giá vàng giao ngay tăng mạnh trong phiên, xác lập vùng giá mới quanh 4.600 USD ounce. Lo ngại về tính độc lập của Fed. Phân tích từ CNBC và Bloomberg cho thấy, động lực chính của đà tăng giá vàng lần này không chỉ đến từ cung, cầu vật chất, mà còn xuất phát từ các yếu tố chính sách tại Mỹ. Trong đó, vấn đề xoay quanh tính độc lập của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, đang trở thành tâm điểm chú ý của giới đầu tư toàn cầu. Thị trường ghi nhận những lo ngại ngày càng lớn trước thông tin chính quyền đương nhiệm gây sức ép đối với Chủ tịch Fed Jerome Powell. Một số nguồn tin cho biết các công tố viên liên bang đang xem xét dự án cải tạo trụ sở Fed trị giá 2,5 tỷ USD, cũng như các lời khai trước đó của ông Powell. Chủ tịch Fed cho rằng những động thái này có thể mang hàm ý chính trị, nhằm thúc đẩy việc cắt giảm lãi suất nhanh hơn so với định hướng kiểm soát lạm phát thận trọng. Theo ông John Mills, chuyên gia phân tích tại Morningstar, rủi ro chính sách đang gia tăng, đặc biệt trong kịch bản có thể xảy ra những thay đổi sớm về nhân sự lãnh đạo Fed. Khi tính độc lập của cơ quan hoạch định chính sách tiền tệ lớn nhất thế giới bị đặt dấu hỏi, niềm tin vào các tài sản tài chính định danh bằng tiền pháp định có xu hướng suy giảm. Hệ quả là dòng vốn rút khỏi trái phiếu kho bạc Mỹ tại một số thời điểm, thay vào đó tìm đến vàng như một công cụ bảo toàn giá trị trước rủi ro quản trị quốc gia. Trong bối cảnh này, vàng được nhìn nhận như một tài sản trung lập, không phụ thuộc vào cam kết của bất kỳ chính phủ nào. Đà tăng mang tính định giá lại. Khi giá vàng tiến gần mốc 5.000 USD ounce, lo ngại về khả năng hình thành bong bóng bắt đầu xuất hiện trong nhóm nhà đầu tư cá nhân. Tuy nhiên, nhiều nhà đầu tư tổ chức và chuyên gia lâu năm cho rằng đà tăng hiện tại phản ánh quá trình định giá lại sau thời gian dài bị kìm hãm. Trên bên crypto, nhà đầu tư kỳ cựu Kip Harris nhận định rằng giá vàng và bạc đã chịu áp lực trong nhiều năm do các cấu trúc phái sinh phức tạp. Ông dẫn lại vụ việc JP Morgan bị xử phạt vì thao túng thị trường kim loại quý năm 2020 như một cột mốc quan trọng, sau đó thị trường dần phản ánh sát hơn giá trị thực. Theo quan điểm này, mức giá hiện tại không mang tính đột biến, mà là sự điều chỉnh cho giai đoạn định giá thấp kéo dài trước đó. Cùng quan điểm, một số tổ chức tài chính lớn đã nâng dự báo giá vàng. Citigroup cho rằng vàng có thể đạt 5.000 USD ounce trong ngắn hạn, trong khi HSBC nhận định xu hướng tăng có thể kéo dài sang nửa đầu năm 2026, được hỗ trợ bởi hoạt động mua vào của các ngân hàng trung ương nhằm đa dạng hóa dự trữ ngoại hối. Dòng tiền tìm kiếm sự ổn định dài hạn. Trên thị trường bạc, hiện tượng giá hợp đồng tương lai cao hơn giá giao ngay đang thu hút sự chú ý. Theo ông Dario, đồng sáng lập kiêm COO của Sinex, diễn biến này phản ánh nhu cầu đảm bảo nguồn cung vật chất từ phía các doanh nghiệp sản xuất trong bối cảnh lo ngại gián đoạn chuỗi cung ứng gia tăng. Khác với hoạt động đầu cơ ngắn hạn, các tập đoàn công nghiệp sẵn sàng chấp nhận chi phí cao hơn để bảo đảm nguồn nguyên liệu cho tương lai. Bạc giữ vai trò quan trọng trong nhiều lĩnh vực công nghệ cao, từ năng lượng tái tạo, điện tử đến y tế. Sự kết hợp giữa nhu cầu phòng vệ tài chính và nhu cầu sản xuất thực tế đang tạo nền tảng hỗ trợ cho xu hướng giá. Song song với đó,
Các yếu tố địa chính trị tiếp tục đóng vai trò duy trì tâm lý thận trọng trên thị trường. Theo CNBC, những diễn biến mới liên quan đến Iran và Venezuela là một phần trong bức tranh rủi ro kéo dài. Ông Elili từ Bank of Singapore cho rằng các rủi ro địa chính trị hiện nay mang tính cấu trúc thay vì chỉ là các cú sốc ngắn hạn. Trong bối cảnh thế giới ngày càng phân mảnh, với nhiều rào cản thương mại và biện pháp trừng phạt, dòng vốn có xu hướng rời xa các tài sản chịu tác động chính trị mạnh để tìm đến những kênh trú ẩn trung lập. Theo ông Jajat Bhattacharya, chiến lược gia tại Standard Chartered, vàng đang nổi lên như một trong những tài sản được đánh giá cao về độ tin cậy trong môi trường này. Về dài hạn, một số ý kiến còn cho rằng niềm tin suy giảm vào hệ thống tài chính truyền thống có thể dẫn tới các mô hình bảo chứng mới cho tài sản công, trong đó vàng, bạc hoặc thậm chí tài sản số có thể đóng vai trò nhất định. Dù mới ở mức giả thuyết, những quan điểm này cho thấy vàng đang được nhìn nhận không chỉ như một công cụ đầu tư, mà còn là yếu tố then chốt trong quá trình tái cấu trúc niềm tin tài chính toàn cầu.